If I can introduce you to North America and Europe, would you be interested? I just need 30 minutes and you're gonna export more than you can imagine. Hello, Tom. I know about your success, about your YouTube channel. I am sure that you are going to be expanding and growing more and more. Saludos, Tomás. You customer. Dạ. Me qualifier. Bây giờ sếp là Holly. Okay. Hello. Hello, is Mr. Kwang there? Hồi nãy bên em mới vừa gọi, giờ gọi nữa vậy. Mr. Kwang, is Mr. Kwang there? Tôi là Quân đây. Oh, hey, Mr. Kwang. You grow coffee in Đắk Lắk, right? Ủa sao biết vậy? Well, you know, you're kind of famous in your area. What kind of coffee you grow? Arabica or... Cà phê khô ạ. Cafe co-op, okay. You know what? Do you export already? Tôi đã xuất khẩu Đông Nam Á rồi. Oh, okay. Sounds Nhưng mà tôi thấy là hiện tại bây giờ là công việc của tôi nó rất là ổn định và thị trường của tôi nó cũng ổn định rồi. But you don't want to export more? You don't want to have more customers? Đương nhiên là tôi muốn chứ. Of course you want more other markets, right? Ok ạ. If I can introduce you to North America and Europe, would you be interested? Đương nhiên là tôi muốn. Và tôi cần muốn mở rộng hơn nữa công ty của tôi về số lượng nhân sự để làm việc đó. I can help you export to those markets. Yes. I just need 30 minutes of your time. I'll come by your office. What is good time? Nếu mà đến văn phòng hả? Trong tuần này thì chỉ có cuối tuần là rảnh. Weekend, that's fine. What time? I just need 30 minutes and you're gonna export more than you can imagine. Nếu như vậy thì buổi sáng gặp nhau đi uống cà phê rồi mình nói chuyện với nhau luôn khoảng 8 giờ rưỡi, 9 giờ sáng. Alright, 8:30, location, okay, I'll see you there. Yes. Okay, thank you. Các bạn có nghĩ là anh Quân sẽ thiên vị vì bác là chủ mà anh đồng ý không? Các bạn có nghĩ vậy không? Tại sao vậy? Nó phải có cái lý do nha. Tại vì á, ở bác rất là ngắn gọn. Bác biết tôi là ai. Bác biết đánh vào cái bản lĩnh của người đàn ông, gọi là cái gì ta, cái gì mà họ làm được á, cái danh tiếng của họ. Và ví dụ như nếu mà tôi không phải là danh tiếng đó thì bây giờ bác sẽ có cái cách nói khác để tạo cho tôi cái danh tiếng đó à. Mọi người hình dung không? Xong rồi bác hỏi rất là ngắn gọn. Đương nhiên làm chủ ai cũng không tham về cái vấn đề là phải phát triển cái sản phẩm, cái thị trường của mình nhiều hơn mọi người, đúng không? Và đơn giản là bác chỉ muốn biết được điều đó là tôi có muốn hay không thôi. Và bác rất là khẳng khái. Vậy thì tôi lòng vòng làm gì? You have to tell them what they want. You have to give them what they want. More export. Thank you, Mr. Kwan. Thank you. Okay.